bát này á, một bát này là 2.000 thôi. Mười nghìn nhé, xem nhé. Vô đi coi. Bán ủng hộ chú một túi nhé. Một túi bao nhiêu tiền? 70.000 thôi. Cho con một túi. Chọn đi, coi chọn đi. Cho vào đây coi. Thêm một bát nữa. Thêm một bát
bán đấy. Còn 10.000 nhé. Tôi xin nhé. Về nhé. Mua đi chị. Không ngọt đấy. Chị xem được bắp nào ngon ngon thì chọn. Rất là ngon. Bắp bao nhiêu? Bắp 2.000. Cái này của chị hết 10.000. Chị hết 10.000. Đây hết cái này anh mua hết hộ em cái này hết 15.000 thôi. Hết rồi. Đây. Để cho thêm một túi nữa. Có túi này. Mười lăm nghìn. 15.000. Cho nó đi. Ok, mi ăn đi. Ngon đấy. Nước rồi không? Cầm đi. Này mẹ uống đi. Lần sau có bia chanh nhé. Nhưng mai anh không cho về nhà đâu. Biết chưa? Chưa? Phải cho đấy. Lần sau đi học về anh ở đây đợi ấy nhá. Phải cho nhá. Thấy chưa? Thôi giờ về đi. Đấy nhá. Em đi về. Lấy pin pin của em này. Lấy gì em? Về nhà chứ. Không để lấy gì đâu. Về đây nhớ không được bảo bố. Bảo bố mà anh đánh nhá. Không được bảo bố nhá.
có điện cho anh nhá. Không em cho về nhà đâu á. Đi học về giờ này anh đợi nhá. Bọn mày làm cái gì ấy? Bọn mày làm cái gì? Con của tao ấy. Bọn mày làm gì ấy? Hả? Không phải đâu, bón cho em ăn nhá. Bón cho em ăn á? Phải không? Phải không? Phải không? Không phải á? Thế họ lấy của con á? Phải không? Phải không? Phải không? Họ lấy của con á? Không phải đâu. Con đi học về, con đi học về họ lấy á? Không phải, thế là cái là của ai? Cái này của em, đang của em bón rồi. Đồ em bón á? Có phải như thế không? Không phải á? Họ lấy của em ăn, họ lấy của em uống á? Đây chưa? Mà mày lần sau không được bắt nạt em đấy nhá. Vâng. Không mà chú mà nhìn thấy là chú. Có phải như thế không? Họ lấy của con á, họ bắt nạt con á. Con mới đi học về, không về đến đây, chưa về đến nhà không, họ bắt nạt, họ lấy đi với nước của con uống á. Bọn mày á, ta cảnh cáo bọn mày không được bắt nạt em nhá. Em nó còn bé nhá, nó không biết gì bắt nạt nó nhá. Biết chưa? Không được bắt nạt nó nhá. Ừ. À, thương nhà là thương. Ngoan là đưa đây trả lại đi. Láo không được. Thế bọn mày lần sau bắt nạt em, khi bắt nạt em không được bắt nạt nhé. Nó để con ngái như này đau chân á. Bây giờ thầy bổ thương nhà thầy lần sau về là bảo mẹ đón nhá, đi học về bảo mẹ đón, không đi học về một mình nhá, họ bắt nạt nhá. Mai mà bố đi chợ về bố còn thấy ấy. Con có đau không, có mệt không, nóng không, đói không? Đó. Thương nhà. Ăn đây. Bố bốc cho con ăn. Nhá, lần sau đi về nhà cũng nhớ là đi theo mẹ nhé. À, thầy bố phu thầy, ôi đau thương nhỉ. Ui, thương nhà. Nóng lắm. Đó. Ui dồi, xong con muối còn đốt em nữa. Ui dồi cả. Ui dồi. Lại còn ngá nữa, họ bắt nạt con nữa, thương nhà. Ta bố sẽ làm, đứng dậy bố sẽ làm, đứng dậy bố. Đó, cho bố đi con về nhé. Mà bố không cho họ bắt nạt con của bố nhé. Thương. Bố đưa em về nhé. Đi từ từ nhé. Bố ơi không sợ nhé. Bố đưa con về.